Giới thiệu với anh em quý khách hàng dòng máy cắt uốn liên hợp 2 trong 1 phiên bản mới nhất năm 2021. Cách thao tác sử dụng máy này, uốn này, chuyển sang chế độ cắt này, cắt rứt ngọt nhẹ nhàng, máy là nhẹ, tháo rời được, vận chuyển dễ, tháo rời phục vụ cho anh em đèo xe máy là dễ này. Điện 220 cho công trình đấy, tháo rời chở xe máy rất đơn giản.